Lào là đất nước hiền hòa của lòng hiếu khách, nhưng đằng sau vẻ thanh bình ấy là một lịch sử cũng rất đau thương. Lào là quốc gia bị ném bom nhiều nhất trên bình quân đầu người trong lịch sử nhân loại. Và cho đến tận bây giờ, những hình ảnh này vẫn rất phổ biến tại Lào. Bom được dùng làm nhà, bom được dùng làm vật liệu, bom được chế tác thành những dụng cụ. Bom giống như một thứ vật liệu không thể thiếu trong cuộc sống của người Lào cho đến tận ngày nay. Nhưng đằng sau đó là một quá khứ mà người Lào đã chịu nhiều tổn thất. Trong giai đoạn từ 1964 đến 1973, Mỹ đã thả hơn 2,5 triệu tấn bom xuống Lào trong khoảng 580.000 đợt không kích, tương đương với một đợt ném bom cứ mỗi 8 phút và cứ liên tục như vậy trong vòng 9 năm. Tổng cộng khoảng 270 triệu quả bom, chủ yếu là bom chùm được thả xuống. Với dân số Lào thời điểm đó ước tính chỉ khoảng 2 triệu người. Điều này dẫn đến việc trung bình khoảng 135 quả bom sẽ dội lên đầu mỗi người dân Lào. Một con số khó tin nhưng hoàn toàn là có thật. Dựa trên các nghiên cứu lịch sử và các tài liệu được nghiên cứu, ước tính số người thiệt mạng của Lào trong chiến tranh dao động từ khoảng 50.000 người cho đến 200.000 người. Với dân số Lào thời điểm đó chỉ khoảng 2 triệu người, ngay cả con số thấp nhất là 50.000 người cũng đồng nghĩa rằng một tỷ lệ rất lớn dân số Lào đã bị thiệt mạng bởi chiến tranh. Nếu lấy con số cao hơn, khoảng 200.000 người, điều này tương đương với 10% dân số, một tỷ lệ thiệt hại khủng khiếp đối với bất kỳ một quốc gia nào. Để hiểu tại sao Lào lại bị Mỹ ném bom nhiều như vậy, chúng ta cần quay ngược thời gian về những năm 1960, trong bối cảnh chiến tranh lạnh và cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước của dân tộc Việt Nam, cũng như cuộc cách mạng giải phóng của nhân dân Lào. Lào là một quốc gia nằm giữa Việt Nam, Thái Lan và Campuchia, vốn cũng không hẳn là tâm điểm của xung đột. Nhưng vị trí địa lý của Lào đã khiến Lào trở thành một trong những nơi ác liệt nhất. Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, chúng ta đã sử dụng một mạng lưới đường mòn xuyên qua Lào và Campuchia, đó chính là đường mòn Hồ Chí Minh, để vận chuyển vũ khí, quân lương và lực lượng vào miền Nam. Mỹ muốn phá hoại con đường này. Bên cạnh đó, Mỹ còn hỗ trợ chính phủ Bù Nhìn của Lào và đàn áp cuộc kháng chiến của nhân dân Lào. Trước đó, trong kháng chiến chống Pháp, quân dân Lào đã kề vai sát cánh cùng với quân dân Việt Nam trong những trận đánh ở biên giới phía Bắc và miền Trung. Khi chiến dịch Điện Biên Phủ đang diễn ra, các bộ tộc Lào đã tiến hành phá rối quân Pháp để lực lượng Pháp phân tâm, không hỗ trợ kịp thời cho đại quân ở Điện Biên Phủ. Sau đó, những chiến binh Pathet Lào của đất nước Triệu Voi đã chiến đấu kề vai sát cánh với bộ đội Việt Nam trong cuộc chiến tranh thống nhất đất nước. Từ năm 1964 đến năm 1973, không quân Mỹ và các đồng minh đã thực hiện 580.000 đợt không kích, thả hơn 2,5 triệu tấn bom xuống Lào. Để so sánh, tổng lượng bom mà Mỹ thả xuống Lào trong 9 năm nhiều gấp đôi lượng bom được sử dụng trong toàn bộ Thế chiến thứ hai trên cả hai mặt trận châu Âu và Thái Bình Dương. Hầu hết các quả bom được thả xuống Lào là bom chùm, một loại vũ khí đặc biệt tàn khốc. Mỗi quả bom chứa hàng trăm quả bom nhỏ hơn, được gọi là những quả bom ở bên trong, thiết kế để phát nổ khi chạm đất hoặc bị tác động. Những quả bom này được rải rộng trên một khu vực lớn, gây sát thương tối đa cho cả con người và cơ sở hạ tầng. Tuy nhiên, ước tính khoảng 30% số bom con này không phát nổ ngay lập tức, để lại hàng chục triệu quả bom chưa nổ rải rác trên khắp nước Lào. Hãy thử hình dung con số 270 triệu quả bom. Nếu bạn xếp tất cả chúng thành một hàng, chúng sẽ dài hơn chu vi của trái đất. Nếu tính trung bình, cứ mỗi 8 phút trong suốt 9 năm, một đợt không kích lại diễn ra, ngày này qua ngày khác, không ngừng nghỉ bất chấp thời gian. Với dân số Lào thời điểm đó chỉ khoảng 2 triệu người, một lần nữa lại phải nhắc lại, điều này có nghĩa là trung bình mỗi người dân Lào phải gánh đến 135 quả bom. Không phải toàn bộ nước Lào đều bị ném bom, nhưng các khu vực dọc theo đường mòn Hồ Chí Minh, đặc biệt là miền Đông và Đông Nam Lào chịu thiệt hại nặng nề nhất. Cao nguyên Siêng Khoảng, nơi tọa lạc của cánh đồng chum, di sản văn hóa cổ đại với hàng nghìn chiếc chum đá khổng lồ, cũng là một trong những khu vực bị tàn phá nghiêm trọng nhất. Hàng trăm ngôi làng bị xóa sổ, hàng chục nghìn người mất nhà cửa và vô số người thiệt mạng. Cánh đồng chum là một kỳ quan khảo cổ học, giờ đây không chỉ là nơi lưu giữ những bí ẩn cổ xưa mà còn là chứng nhân của sự tàn phá. Những quả bom đã để lại hàng nghìn hố sâu trên mặt đất, xen lẫn giữa những chiếc chum đá khổng lồ, tạo ra một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa đau thương. Đối với người dân Lào, chiến tranh không chỉ là những đợt không kích từ trên trời, họ phải sống thường trực trong nỗi sợ hãi, không biết khi nào bom sẽ rơi. Nhiều người phải rời bỏ làng mạc, trốn vào trong rừng hoặc sống trong các hang động để tránh bom. Những câu chuyện như vậy không hiếm. Người dân Lào phải đối mặt với sự mất mát không thể đo đếm, gia đình tan vỡ, đất đai bị hủy hoại và một tương lai đầy bất định.
Ngay cả bây giờ vẫn còn những câu hỏi, đó là còn bao nhiêu quả bom còn sót lại ở nước Lào? Không dễ để trả lời chính xác. Con số 80 triệu quả bom chưa nổ được đưa ra dựa trên ước tính rằng 30% trong số 270 triệu quả bom chùm không phát nổ. Tuy nhiên, một số nguồn cho rằng con số thực tế có thể thấp hơn, nhưng thấp hơn thì cũng là 50 cho đến 75 triệu quả bom, do một số bom đã bị phá hủy tự nhiên hoặc qua một thời gian dài. Dù vậy, ngay cả con số thấp nhất cũng cho thấy quy mô của nó quá khủng khiếp và số lượng bom chưa nổ vẫn gấp 10 lần dân số Lào. Việc dọn sạch hoàn toàn bom chưa nổ là một thách thức lớn. Theo các chuyên gia của Liên Hiệp Quốc, với tốc độ dọn bom như hiện nay, có thể mất từ 100 cho đến 300 năm nữa để làm sạch toàn bộ nước Lào. Một nghiên cứu còn chỉ ra rằng, thậm chí con số còn bi quan hơn, dự đoán rằng quá trình này có thể kéo dài hàng thế kỷ nếu không có thêm nguồn lực và công nghệ mới. Lý do là bom chưa nổ nằm ở những khu vực địa hình phức tạp, từ rừng rậm đến đồi núi, và nhiều quả bom bị chôn sâu dưới lòng đất và người ta cũng không biết nó nằm ở chỗ nào để mà dọn sạch. Nếu bạn là một người dân Lào đang cày cuốc trên cánh đồng để nuôi sống gia đình, đột nhiên lưỡi cày của bạn chạm vào một quả bom chưa nổ và chỉ trong tích tắc mọi thứ chấm dứt. Những vụ nổ như vậy đã cướp đi sinh mạng của hơn 20.000 người kể từ khi chiến tranh kết thúc và hàng chục nghìn người khác bị thương, mất tay, mất chân hoặc bị mù lòa. Trẻ con là nhóm dễ bị tổn thương nhất từ bom chưa nổ. Những quả bom nhỏ sáng bóng nằm lẫn trong cỏ cây hoặc dưới đất thường bị bọn trẻ con nhầm là đồ chơi. Nhiều em nhỏ đã mất mạng hoặc bị thương nặng khi cố nhặt chúng lên. Theo thống kê, khoảng 40% nạn nhân của bom chưa nổ là trẻ con. Bom chưa nổ không chỉ đe dọa mạng sống mà còn kìm hãm sự phát triển của Lào. Với dân số hiện nay khoảng 7 triệu người, Lào là một trong những quốc gia có dân số trẻ nhất tại Đông Nam Á. Nhu cầu mở rộng đất đai canh tác và xây dựng cơ sở hạ tầng bị cản trở bởi nguy cơ bom mìn. Một dự án nông nghiệp đã phải hoãn lại vì khu vực dự kiến mở rộng bị phát hiện bom chưa nổ. Đó là những câu chuyện rất điển hình. Theo ước tính, 1/3 số làng ở Lào vẫn bị ảnh hưởng bởi bom mìn, làm hạn chế du lịch, nông nghiệp và đầu tư nước ngoài. Dù quá khứ đau thương, người dân Lào không để mình chìm vào nỗi đau ấy. Với sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế, trong đó có Việt Nam, họ đang nỗ lực dọn sạch bom chưa nổ, tái thiết đất nước và bảo tồn văn hóa. Hiện nay, nhiều tổ chức quốc tế đang làm việc tại Lào để rà phá bom chưa nổ. Mỗi năm hàng nghìn quả bom được phát hiện và phá hủy an toàn. Tuy nhiên, với quy mô của vấn đề, ước tính sẽ mất hàng thập kỷ, thậm chí là hàng thế kỷ như đã nói để làm sạch hoàn toàn đất nước. Một điều thú vị là người dân Lào đang tìm cách biến tàn dư của chiến tranh trở thành nguồn sống. Ở nhiều ngôi làng, vỏ bom được tái sử dụng thành các vật dụng như là cột nhà, chậu cây hoặc thậm chí là đồ trang sức. Mảnh vỡ của bom đã trở thành những bông tai, những vòng cổ, các món đồ thủ công vừa tạo thu nhập cho người dân, vừa lan tỏa thông điệp của hòa bình. Cánh đồng chum dù bị tàn phá nặng nề vẫn là biểu tượng của sự kiên cường. UNESCO đã công nhận cánh đồng chum là di sản thế giới, đánh dấu một bước tiến trong việc bảo tồn văn hóa Lào. Những tour du lịch đến khu vực này không chỉ mang lại doanh thu mà còn giúp cả thế giới biết đến câu chuyện của nước Lào. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.